Hello anh em, Sóc Game tôi đã quay trở lại rồi đây. Ở đây có anh em nào không chơi TikTok không nhỉ? Khi mà một vài năm trở lại đây, cái gì cũng phải theo trend thì game cũng vậy. Không theo trend thì bọn trẻ nó lại chê là quê thế, cái đồ già đi sau thời đại, vân vân. Đấy là còn chưa kể, trong năm nay có rất nhiều siêu phẩm ra mắt, chỉ cần loát một vòng campaign game cũng đủ cả năm cày không hết. Tất nhiên là giữa một rừng game quá nhiều lại chả biết chơi con game nào. Vậy thì hôm nay Sóc Game tổng hợp cho anh em 10 game trending cực hot không thể không cày. Bắt trend này với Sóc Game nha. Ok, game là dễ. Hay là tôi giới thiệu game cho anh em, còn hết giờ như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Mở đầu với một tựa game thế giới mở vô cùng đẹp với cái tên Track of Blood. Đây là một tựa game theo phong cách lãng mạn, có đồ họa 3D đẹp mắt và lối chơi hấp dẫn. Nhìn vào gameplay cũng thấy điểm cộng lớn nhất về đồ họa của Track of Blood, vô cùng chân thực và chi tiết đến từng giọt mưa, từng chuyển động của ngọn cỏ khi có gió lướt qua. Vào game, anh em có thể lựa chọn trở thành chiến binh, pháp sư, thợ săn quỷ và vũ công. Mỗi nghề có những sức mạnh và khả năng riêng biệt. Track of Blood có một hệ thống tương tác thời gian thực mạnh mẽ, cho phép kết nối với những người chơi khác. Nói chung, nếu yêu thích thể loại game thế giới mở cày nhiệm vụ thì đây là một sự lựa chọn không tồi. Hiện có rất nhiều anh em game thủ cũng đang nhiệt tình cày con game này. Nếu là một người chơi đam mê với các tựa game bắt thú như dòng Pokemon kinh điển thì anh em có thể cân nhắc Eternity Master. Trong game, anh em sẽ vào vai nhân vật còn thiếu niên đang sống ở hòn đảo vô danh, sau đó chuyển theo nhiệm vụ chính tuyến để mở khóa các tính năng cơ bản của game. Eternity Master có đồ họa 3D đẹp mắt cùng với tạo hình độc lạ của các linh thú độc quyền của game, đảm bảo sẽ khiến cho anh em thích thú không thôi. Điểm thú vị của tựa game nhập vai này là không bắt thú bằng những quả Pokemon như những tựa game Pokemon mà dùng chiến pháp phong ấn để thuyết phục bọn linh thú. Hiện game đang ở trong giai đoạn closed beta ở những khu vực Indo, Mỹ, Ý, Đức, vân vân. Anh em cần fake IP sang các khu vực đấy để tải game. Cái tên tiếp theo là Skydancer 2. Tựa game là sự kết hợp của nhiều yếu tố nhập vai, hành động, roguelike, mang đến những trải nghiệm hấp dẫn hơn cả phần 1. Nếu như em chưa biết thì Skydancer 2 sẽ tiếp nối câu chuyện ở phần 1. Tuy nhiên, nếu anh em chưa chơi qua phần 1 thì vẫn có thể bắt đầu phần 2 như một tựa game mới hoàn toàn mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Ở phần 2 này, Skydancer 2 vẫn giữ cho mình lối chơi nhập vai hành động đơn giản, song cũng không kém phần lôi cuốn khi yêu cầu anh em phải áp dụng nhiều chiến thuật tinh tế và sử dụng các kỹ năng một cách nhuần nhuyễn. Cùng với đó là những trận combat hoành tráng, những thử thách khó nhằn để vượt qua những con boss khủng. Game còn tích hợp cơ chế clicker ở trong trận chiến, thay vì tập trung vào thao tác, anh em sẽ được rảnh tay chiêm ngưỡng những màn chiến đấu mãn nhãn. Dragonet 2 Evolution là tựa game mới nhất trong dòng thương hiệu Dragonet. Game có 4 lớp nhân vật bao gồm chiến binh, cung thủ, giáo sĩ và phù thủy. Điều thú vị nhất của game là việc có lựa chọn giới tính cho các nhân vật, thứ mà các bản game gốc không có. Tuy chỉ có 4 lớp nhân vật nhưng lại có đến 32 lựa chọn để phát triển mỗi nhân vật. Vì thế, anh em có thể tạo ra sự độc đáo và lối chơi cho riêng mình. Game có đồ họa 3D vô cùng chi tiết và sống động. Thế giới ở trong game có màu sắc tươi tắn, đẹp mắt. Ở phiên bản này, nhà phát triển game đã bổ sung thêm nhiều loài động thực vật cũng như các loại quái vật, boss khủng hấp dẫn hơn. Tuy nhiên, điểm trừ của Dragonet 2 Evolution là góc quay camera không quá linh hoạt, nhất là khi đánh nhau với các con trùm. Anh em vẫn cần điều chỉnh thủ công để góc nhìn thuận lợi nhất. Game đã ra mắt phiên bản toàn cầu. Tuy nhiên, Việt Nam đã bị chặn IP nên muốn chơi thì em cần phải fake IP mới chơi được nha. Thứ năm là một siêu phẩm Battle Royale đến từ Ấn Độ với được chính làng với cái tên Raider 6. Cạnh tranh cực mạnh với các tựa game cùng thể loại như Free Fire hay PUBG Mobile. Tựa game này được cộng đồng game thủ đánh giá khá cao với chất lượng đồ họa hơn hẳn so với nhiều tựa game mì ăn liền khác. Một số tính năng mới được nhà phát hành đưa vào giúp cho người chơi có thêm nhiều trải nghiệm hơn. Có thể kể đến như tự do giao dịch vũ khí với nhau tùy ý thích. Đây là một điểm sáng mà không phải tựa game FPS Mobile nào cũng có thể làm được. Ngoài ra, Raider 6 còn có tính năng chinh phục và thuần hóa quái vật, biến chúng trở thành đồng minh. Cấu hình của game cũng khá là nhẹ nhàng khi chỉ yêu cầu RAM tối thiểu là 1,5 GB và hệ điều hành Android 5.0 trở lên. Anh em đã từng chơi qua Mobile Legends Bang Bang chưa? Mới đây, Moontoon Game, cha đẻ của tựa game Mobile Legends Bang Bang, đã cho ra mắt một tựa game nhập vai giả tưởng phòng thủ tháp dễ được lòng dân với cái tên Watcher of Ram. Cũng như bao tựa game cùng thể loại khác, nhiệm vụ của anh em là vận dụng mọi kỹ năng chiến thuật để bố trí binh lính bảo vệ tòa tháp pha lê xanh. Tựa game sẽ không nền đồ họa chất lượng cao, sống động, âm thanh hiệu ứng đều không chê vào đâu được. Hơn thế nữa, câu chuyện của Watcher of Ram xuyên suốt là cuộc phiêu lưu đầy tính truyền thuyết và giai thoại hấp dẫn mỗi phe. Mỗi anh hùng đều có một câu chuyện riêng biệt mang tới những trải nghiệm hấp dẫn hơn bao giờ hết. Tiếp tục là một tựa game nhập vai hành động kết hợp roguelike, tiêu diệt zombie, chặt chém vô cùng đã tay, bóc hết Zombie Must Die.
Game có đồ họa 3D, màu sắc rực rỡ, sống động với tạo hình nhân vật vui nhộn hài hước và âm nhạc sôi động tạo sự hứng khởi cho người chơi để thoải mái phô diễn kỹ năng tiêu diệt zombie. Gameplay của Box Hurt Zombie Must Die vô cùng đơn giản. Anh em chỉ cần điều khiển nhân vật chính tránh né đòn tấn công của zombie và nhanh chóng tiếp cận tiêu diệt chúng để hoàn thành màn chơi. Hệ thống vũ khí của game vô cùng đa dạng. Càng về sau sẽ càng có nhiều loại vũ khí cũng như trang bị xịn như áo giáp da và găng tay chống lửa. Và mỗi loại zombie mà anh em gặp phải đều có điểm yếu riêng, nên hãy loại ngay suy nghĩ cứ cầm súng xả một loạt đạn là xong, mà phải có chiến thuật hợp lý, dùng đạn ít nhất, ít thời gian nhất và tiêu diệt được nhiều zombie nhất. Nhìn chung, nếu anh em không có nhiều thời gian để cày cuốc thì Box Hurt Zombie Must Die là một sự lựa chọn không tồi đâu. Nếu yêu thích các tựa game thể thao hoặc đơn giản là người chơi hệ bóng rổ thì tựa game Dunk City Dynasty chắc chắn là sự lựa chọn không tồi. Dunk City Dynasty không chỉ được phát hành trên PC mà mới đây phiên bản mobile của tựa game này cũng đã được trình làng. Dunk City Dynasty có đồ họa 3D theo một cách hoạt hình độc đáo nhưng đầy màu sắc của bóng rổ đường phố. Các nhân vật trong game được thiết kế theo đường nét tinh tế, được lấy cảm hứng từ những ngôi sao bóng rổ thế giới. Điểm nhấn trong đồ họa của game nằm ở sự góp mặt của các siêu sao bóng rổ NBA như Curry, Durant, Irving, Giannis, Clay. Mỗi trận đấu của Dunk City Dynasty sẽ chỉ có 3 phút và anh em cần giành 11 điểm để chiến thắng. Do đó, nhịp độ của game khá nhanh, anh em vận dụng hết kỹ năng chơi thể thao ra mà triển thôi. Cái tên thứ 9 là một tựa game nhập vai sinh tồn do Trianmo Game phát hành, Far From Zero. Game có đồ họa 3D vô cùng sống động và chân thực, tạo hình của các nhân vật có thể so sánh với những tựa game đỉnh cao khác. Ngoài nhiệm vụ tiêu diệt quái vật, anh em cần phải tranh thủ thu thập nhiều loại nguyên liệu khác nhau để xây dựng căn cứ. Nhìn chung, đây là tựa game nhập vai sinh tồn có câu chuyện mới lạ, khác hẳn với những cái tên đã có mặt ở trên thị trường. Dù mới ra mắt nhưng Far From Zero đã nhận được nhiều sự quan tâm của anh em game thủ. Nếu đang tìm kiếm một tựa game để giải trí thì đây là một sự lựa chọn phù hợp nhất cho anh em đấy. Tiếp tục là một tựa game thủ thành phong cách có 102, Night of Mayhem Cyberpunk TD. Tựa game mà phong cách hiện đại do Mansion Game phát hành với đồ họa mang màu sắc trẻ trung, hiện đại, rực rỡ với các màu tím hồng neon cùng tạo hình nhân vật dễ thương, thân thiện. Âm nhạc EDM sôi động như được thiết kế dành riêng cho game tạo nên một bối cảnh choáng ngợp. Night of Mayhem Cyberpunk TD có lối chơi khá đơn giản. Anh em cần đặt các tháp canh ở bốn phía, vận dụng kỹ năng chiến thuật để tiêu diệt đám người máy Cyborg từ xa. Với nhịp độ game khá nhanh, phong cách Cyberpunk mới lạ cùng hiệu ứng chiến đấu mãn nhãn, Night of Mayhem Cyberpunk TD là tựa game thủ thành nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng game thủ. Nếu muốn đổi gió thay vì những tựa game nhập vai đã quá nhàm chán thì tại sao lại không thử qua trò chơi này nhỉ? Ok, và vừa rồi là 10 tựa game vô cùng hot hit trong tháng 9 này. Anh em yêu thích tựa game nào thì tải về cày ngay nha. Link tải game ở dưới phần bình luận nha. Video hôm nay đến đây thôi. Ủng hộ Sóc Game một like, một subscribe để Sóc Game ra nhiều video hay hơn nha. Bye anh em. I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine, need time.